Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn bí kíp để làm món cá diêu hầm hấp bia nhanh, gọn lẹ mà ngon nữa nha. Bây giờ thì cùng mình vào bếp thôi. Nguyên liệu chính của mình ngày hôm nay gồm có đó chính là sa tế, bột ngọt, đường, nước mắm. Ngoài ra thì mình chuẩn bị ở đây là một ít là gốc ngò rí nha, gốc hành nè, gừng, hành tím, tiêu, hạt nêm, bột tỏi. Nếu mà các bạn không có bột tỏi á, thì mình có thể là sử dụng tỏi băm ha. Xong sau đó mình sẽ vắt nước nha, để lấy cái cốt nước tỏi á, để giúp cho cá của mình nó thơm hơn ha. Và không thể thiếu đó chính là cá diêu hồng. Cá diêu hồng mình chuẩn bị ở đây là một con này là khoảng là 1 kg nha cả nhà. Nếu mà cả nhà mình mà muốn ăn nhiều hơn á, nhiều phần cho gia đình mình hơn á, thì có thể mua lớn hơn ha, mua con nhiều ký hơn thì cái phần gia vị của mình sẽ gia giảm tùy theo cái phần cá của mình nha. Bây giờ thì cùng mình vào sơ chế nguyên liệu thôi nào. Về phần cá thì mình sẽ rửa chà sát bằng muối hột ha, để giảm cái lượng tanh của cá nha. Mình sẽ chà bằng muối hột trước, sau đó mình sẽ xả lại bằng nước nha. Rửa sạch lại vì khoảng 2-3 nước thì mình sẽ chà chanh lên nha. Các bạn nhớ rửa sạch ở trong cái phần ruột của nó ở trong luôn ha. Và bây giờ là mình sẽ dùng chanh để mình chà lên cái phần cá nha, để khử được cái mùi tanh của cá. Đó, bây giờ khi mà mình rờ này, cái mặt da của mình nó không còn nhớt nữa, là như vậy là ok rồi ha các bạn ha. Tiếp đến thì mình sẽ cắt cái phần đuôi của cá nha. Cũng như là phần đầu của cá mình cũng sẽ cắt luôn nha. Mình sẽ cắt cái phần sau của cái phần thịt này ha, để trang trí cũng như là giúp cái cá của mình nó đẹp hơn khi hấp ha. Đó, các bạn sẽ lọc khúc ở trong như vậy giống mình nha. Đó, cắt từ từ thôi nha. Nhưng mình sẽ không có cắt ra hết nha. Mình sẽ cắt sang bên kia nữa, để tí nữa mình lấy ra cho dễ luôn nha. Đó, bên này mình cũng sẽ lọc như vậy. Đây là thành quả sau khi mà mình lọc cái phần cá với phần thịt với phần xương ra ha. Như các bạn thấy nha, cái phần xương của mình đã lọc ra hết luôn rồi. Thì cái phần cá này nè thì các bạn cắt cho mình cắt khứa, nhưng mà đừng cắt sát ra nha. Đó, cắt cỡ này thôi nha các bạn. Mình sẽ không có cắt tới phần sát ra đâu nha. Và cứ cắt một khoảng như vậy là mình sẽ canh đều, để cho cái phần cá của mình nó đẹp hơn ha. Đó, canh đều như vậy nè. Và sau đó là mình sẽ lật cái phần cá mình lên, nó sẽ đều và đẹp như vậy ha. Giống vậy nè các bạn. Đó, lật đều như vậy nè. Và bên phần thịt bên lại mình cũng sẽ làm tương tự như vậy ha. Cái phần cá mà sau khi mà mình cắt xong á, mình sẽ để cho nó đứng lên vậy ha. Mình sẽ xoay cái phần cá lên vậy nha. Đó, và cái phần đuôi hồi nãy mình cắt á, mình cũng sẽ nhét vào đây. Và cái phần đầu mình đặt lên. Đó, để tạo hình đẹp mắt như vậy ha. Như vậy là cái phần cá mình đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị tới cái phần sốt để mình ướp lên cái phần cá luôn nha. Tiếp đến thì mình sẽ làm cái phần sốt ha. Để mình ướp cái gia vị trên cái phần cá. Thì mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh đường nha. Hạt nêm mình cũng sẽ nêm vào đây là 1 muỗng canh. Đến phần nước mắm nè, mình cũng sẽ làm 1 muỗng canh luôn ha. Bột ngọt thì mình sẽ cho là khoảng nửa muỗng nha. Cái phần bột tỏi này nè, các bạn nếu mà không có bột tỏi á, thì các bạn có thể dùng tỏi băm xong các bạn vắt nước ha. Mình sẽ cho bột tỏi vào đây là nửa muỗng canh nha, và một ít tiêu. Đặc biệt ở đây mình có đó là sa tế nha, sa tế tôm, để càng dậy mùi và giúp thơm cái phần sốt của mình hơn ha. Mình cũng cho vào là khoảng nửa muỗng canh nha. Cái này các bạn sẽ gia giảm tùy theo là cái phần cá của mình là lớn hay nhỏ nha. Sau khi mà mình khuấy tan đều hết cái phần sốt thì bây giờ mình sẽ ướp lên cái phần cá này của mình nha.
rưới đều lên hai bên. Sau đó mình sẽ quết đều ra nha, đều hết trong cái phần cá này luôn. Sau khi mà mình xoa đều hết cái phần sốt thì mình sẽ để cho cái phần sốt của mình thấm đều nha, cái phần cá của mình thấm đều gia vị. Mình sẽ ướp trong vòng khoảng 10 tới 15 phút rồi sau đó mình mới mang đi hấp nha. Trong lúc mà mình chờ cái phần gia vị mình thấm đều ở trên cái cá thì mình sẽ sơ chế những cái nguyên liệu còn lại hơn. Mình sẽ cắt gừng nha. Và các bạn nhớ là các bạn đập dập cho mình nha, để giúp cái gừng của mình nó dậy mùi á. Phần hành tím mình cũng sẽ đập dập nha. Và cuối cùng là cái phần ngò này, ngò rí là mình đã cắt ra rồi nha. Mình rửa sạch và cắt riêng cái phần đầu ngò ra rồi ha. Đó, phần ngò rí mình sẽ giữ lại để tí mình hấp luôn nha. Và phần đầu hành mình cũng đã rửa sạch rồi nha. Rửa sạch và mình cũng mang đi hấp, nhưng mà trước khi mang đi hấp bỏ lên hấp á, thì mình cũng sẽ đập sơ qua cái phần đầu hành ha. Như vậy là cái phần sơ chế của mình cũng đã hoàn thành rồi nha. Bây giờ thì cái phần cá của mình sẽ mang đi hấp ha. Mình bỏ vào trong cái xưởng hấp trước nha. Mình sẽ rải lên đây là một ít gừng ha. Ít gừng đập dập hồi nãy của mình á. Mình sẽ rải lên đây để giúp cho cái phần cá của mình nó thơm nha. Phần hành tím thì mình cũng sẽ cho rải đều luôn nha. Tương tự như vậy với lại cái gốc ngò nè, cũng với lại cái đầu hành ha, mình cũng sẽ làm như vậy luôn nha. Và bây giờ là cái phần chuẩn bị cá để hấp của mình cũng đã hoàn thành rồi ha. Tiếp đến thì mình sẽ dùng cái phần bia mà còn dư hồi nãy á, mình sẽ cho vào cái nồi hấp ha. Sau đó mình sẽ bật bếp để đun sôi ha. Mình sẽ chờ cho cái phần nước này của mình nó sôi lên thì mình mới cho cái phần cá vào để hấp. Như vậy thì cái cá của mình nó sẽ không có bị tanh và nó vẫn giữ được cái độ ngọt nước nha. Và độ ngọt của cá nó sẽ ngon hơn ha. Mình sẽ cho một ít nước vào đây nha. Rồi bây giờ sẽ chờ cho cái phần nước của mình nó sôi lên ha. Khi mà cái phần nước của mình nó đã sôi lên rồi á, thì lúc này mình sẽ cho cái sửng cá lên nha. Đây, cái sửng cá của mình ha. Mình sẽ đậy nắp lại và chờ trong vòng là khoảng 10 phút để sau đó mình sẽ kiểm tra lại cái phần cá của mình nha. Sau 10 phút trôi qua thì bây giờ mình sẽ kiểm tra cái phần cá của mình ha. Mình đứng ở đây thôi mà mình cũng đã ngửi được cái mùi thơm rồi đó. Wow, rất là thơm luôn nha các bạn. Cái phần cá của mình nó đã chín rồi đó. Bây giờ mình sẽ tắt bếp nha. Vậy là món cá diêu hồng hấp bia của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ thì mời mọi người cùng thưởng thức với mình nha. Và món này thì mình sẽ ăn cuốn ha, mình ăn bánh tráng cuốn. Mình chuẩn bị ở đây là bún nè, rau sống nè, xà lách nè, rồi ngò rí ha. Và không thể thiếu phần nước chấm của mình nữa nha, là nước mắm. Bây giờ thì cùng mình thưởng thức luôn ha. Đây, mình sẽ cho một ít rau nha. Mình sẽ lấy một ít rau, gấp một ít bún lên nữa ha. Nhìn rất là ngon luôn. Rồi, không thể thiếu đó là cá nha. Đây, cái phần cá của mình. Từ từ nè, rồi 1, 2, 3. Nè, các bạn thấy không? Cái phần cá của mình. Bây giờ thì mình sẽ chấm với cái phần nước chấm và mình ăn ha. Chén nước mắm nè. Nếu mà các bạn muốn biết được cái công thức làm nước mắm chua ngọt của mình như thế nào thì các bạn nhớ vào kênh Ăn Để Khỏe để xem clip của mình hướng dẫn nha. Giờ mình sẽ ăn ha. Cái phần cá các bạn khi mà mình cắn vô thôi nha là nó mềm nè, nó mọng nước và nó rất là thơm luôn. Khi mà
nó không có hề bị tanh một xíu nào nha. Và cái phần cá của mình nó rất là ngọt luôn, ngọt nước á các bạn. Ăn rất là quyện và rất là dính luôn nha. Nó không có cái mùi tanh nè, nó thơm cái mùi gừng hồi nãy nè, cái gừng mà mình đập dập mình bỏ vào á. Một chút cái phần đầu hành á, nó dậy mùi lên, nó giúp cho cái phần cá của mình nó thơm hơn ha. Và khi mà mình ướp cá, cái phần gia vị á, nó thấm đều hết và nó có một chút cái gia vị nó đậm đà nè, nó càng tăng lên cái hương vị của cá. Và khi mà mình kết hợp cùng với bún với rau, mình chấm với cái phần nước mắm á, thì cái độ ngon của nó là phải gọi là phải tăng lên gấp 10 lần, gấp ngàn lần luôn á nha. Và nếu mà các bạn làm thử cái món này mà thành công á, thì các bạn nhớ bình luận cho mình biết nha. Video của mình cũng đã dài rồi. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.